Rồi, xin chào các bạn, sáng hôm nay mình sẽ làm một clip ngắn nói về trong Photoshop 2023 hoặc 2024 hoặc những các bản mới các bạn sau này thì nó sẽ xuất hiện cái hộp thoại là do Graphics Resolve Incompatible các bạn. Cái kiểu giống như là cái cạnh hình nó không có tương thích, thì nó giúp cho cái trải nghiệm Photoshop của mình nó bị lắc các bạn, và nó hoạt động không như mong đợi. Thì cái này xuất hiện trên những cái máy hoặc là cấu hình máy tương đối là chưa có cao, đặc biệt là cái card màn hình đó các bạn. Ở đây rồi mình nhấn mạnh là về cái card màn hình. Thì đầu tiên các bạn sẽ vào Photoshop, chúng ta vô chỗ Help ha các bạn ha, rồi ngay chỗ GPU Compatible ở đây thì nó sẽ có hiện ra một số cái thông báo. Ví dụ trong trường hợp đây là nó báo thiếu cái Direct Future Level 12 Rewind này các bạn. Rồi ở đây thì cần có hai cái chỗ cần giải quyết. Thứ nhất là cái driver update các bạn. Thì đầu tiên các bạn sẽ vào trang chủ của card màn hình của các bạn đang có. Ví dụ trong hợp cái máy này đang chạy là Quadro K22 4GB các bạn, thì các bạn thấy khi nó nhận dạng ở trong Text Manager này rồi thì chắc chắn ở trong Device Manager nó cũng đã nhận rồi các bạn. Thì cái này là thông thường là nó sẽ nhận dạng theo Windows Update. Rồi đây thì rõ ràng là có driver đầy đủ và hoạt động bài bản ở đâu ha. Nhưng mà Adobe nó vẫn khuyên chúng ta nên update driver card hình mới lên ở thời điểm hiện tại. Thì các bạn có thể vào trang chủ Nvidia, chúng ta gõ là Nvidia driver. Rồi chúng ta vào cái trang chủ của Nvidia luôn các bạn. Rồi ở đây thì các bạn sẽ chọn là Nvidia RTX Quadro. Rồi ở đây chúng ta sẽ chọn là Quadro Series. Xuống xíu nữa chúng ta sẽ chọn cái mã K22 của mình. Rồi chúng ta sẽ chọn Windows 10 hay là Windows 11. Mình đang chạy Windows 10 64 thì mình sẽ chọn là Windows 10 64. Rồi chúng ta file này ha. Rồi ở đây chúng ta sẽ bấm vào thẻ View. Rồi ở đây chúng ta sẽ download. Và các bạn thấy cái góc ở trên đây nó bắt đầu download về nữa các bạn. Thời gian download nhanh hay chậm thì phụ thuộc vào mạng đường truyền của các bạn. Nói về Photoshop AI, After Effects, Premiere vân vân, thì nói chung là những cái phần mềm ở trong bộ Adobe các bạn, thì các bạn nên có cái bộ máy nó có cái con CPU cái xung nhịp càng cao càng tốt các bạn. Opto 4GB, 5GB, 6GB gì là càng tốt, càng cao càng tốt trong tổng chi phí của mình. RAM thì từ 16GB trở lên các bạn. Rồi ví dụ như chúng ta dựng 4K thì chúng ta nên có 64GB. Rồi Full HD 2K thì 32GB là đẹp. Rồi cái card màn hình các bạn thì là không hạn chế luôn, tức là có nhiều chi phí còn lại thì chúng ta cứ up vô card màn hình các bạn, càng cao càng tốt. Rồi khi mà download xong thì chúng ta sẽ chọn chạy luôn các bạn. Đây là quá trình cài đặt driver. Cái bản Photoshop mình đang cài trên đây là bản Photoshop 2023 các bạn. Rồi ở những cái phần cài driver thì cứ next finish là xong các bạn. Rồi next. Rồi, sẵn đây mình mở cấu hình máy mình demo cho bạn tham khảo đó ha. Star Grande SD IAG. Cái máy mình đang có là cái máy chạm Dell Precision 5820 Tower các bạn. BIOS ở bản 2.38, đang chạy CPU Xeon W2255, Xung 3.7, mắt turbo là 4GB 7 các bạn, và CPU này có 10 core 20 luồng. Đây là cái họ CPU W xung cao các bạn, và core luồng nó cũng còn khá là nhiều. RAM 32GB, W21 thì chạy 2666, W22 thì nó sẽ chạy bus 2933 các bạn. Đây 2933. Đó, ở đây Samsung Avim i951 512 và Quadro K22 các bạn. Cái card Quadro K22 này có vẻ khá thấp so với cái cấu hình máy này. Cỡ máy này gắn CPU, gắn cái card màn hình tầm 3060 12GB hoặc là 4060 Ti 4070 là đẹp các bạn. Tùy theo nhu cầu cũng như chi phí nha. Trong quá trình cài driver thì các bạn, cái màn hình của các bạn nó sẽ chớp tắt một vài lần để chuyện bình thường để detect. Rồi báo đã cài đặt thành công hết rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ reset lại máy thôi. Rồi sau khi khởi động máy lại xong thì tất nhiên là cái máy của bạn là Windows 10 hay 11 ha. Các bạn đã update này kia nọ bài bản hết rồi các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ mở Photoshop.
Rồi chúng ta dọn hép ha, rồi GPU compatible. Rồi bây giờ các bạn thấy mấy cái dấu chết này nó xanh hết rồi các bạn. Đó thì chúng ta sẽ có cái trải nghiệm gọi là tương đối tốt nhất trong cái bản Photoshop 2023 này hoặc là 2024. Còn cái dấu đỏ nào á, và trong hợp một số các bạn á, là dùng cái cặp hình cái phiên bản cũ hơn, đời cũ hơn và thông số kỹ thuật thấp hơn các bạn, thì các bạn nên update lên chút xíu để cho nó đạt cấu hình tối thiểu để nó có trải nghiệm tương đối ok nhất đối với Photoshop 2023 2024 này. Ok, chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn.